quan trọng. Một khi trẫm đã an vị ở đâu thì nơi đó chính là ngai vàng của trẫm. Trẫm mà đi tới nơi nào, nơi đó tự khắc trở thành đường. Vua là không dao động, vua là không cúi đầu, vua là không ỷ lại, vua là không bỏ cuộc. Tần Thủy Hoàng. Thế gian này không có cái gọi là tuyệt cảnh, chỉ có người tuyệt vọng với hoàn cảnh của mình mà thôi. Ngươi có nghe câu trời không tuyệt đường người không, chỉ cần ta muốn đi, đường ở ngay dưới chân ta.